Anh ấy không có tới thật mà. Cháu đã nói biết bao nhiêu lần là anh ấy không có tới mà. Anh đang làm cái gì? Chẳng qua chưa tìm được thi thể thôi. Đừng nói bừa với bệ hạ đấy. Anh là vẫn chưa thiêu bà ấy sao? Cô nghĩ có ai thèm lấy cái xác kinh tởm đó sao? Xích mà. Làm sao người chết lại đi lấy? Cô ta đụng xe rồi bỏ trốn. Ta vừa mới phát hiện được những gì xảy ra ở Bichido. Tôi Minjura thú nhận mình là người lái xe.
Cái thật vô lý. Sao cái xác ngay cả bệ hạ cũng phải trả giá cho tội của mình. Cản ngài đâu. Nương nương, cảnh sát đã đến bên ngoài rồi. Chuyện này sẽ nghe theo mẫu hậu. Bệ hạ xin hãy giúp lời. Vẫn chưa. Sao ta có thể đứng nhìn em vào tù? Được em, kết hôn cũng chẳng là gì với ta cả.
Ngày sẽ cung cấp viện trợ. Sao không đập bàn phá nhà, phá hết tất cả đi? Thằng khốn. Gì vậy? Chú ơi, chú có thể cho tôi ít quần áo được? Điều đó giây phút nào đâu, chứ đừng nói là ngồi ăn chung. Với lại con nói con phải tập dượt rồi mà. Con phải ăn mặc đẹp, bộ dạng con như vậy là sao? Mà bố lấy đâu ra bộ đồ đó vậy? Nhìn bố gọi điện nữa đây. Gì đấy? Chị nói hai người kết thúc rồi mà. Cô ấy đã nói vậy sao? Thích rõ ràng sao? Henry, em đưa bố về trước đi. Chuyện này là sao vậy? Sao lại khiến người ta phải nhầm lẫn thế này? Ngày hôm đó tôi đã không chắc. Tôi xin lỗi vì hôm đó đã hành xử như vậy. Tôi đã quá thô lỗ rồi.
Sau khi thấy cô phim được chiếu thuyết minh tại tvhay.org. đúng, bệ hạ vừa gửi đồ ăn đến đây, còn cổ vũ cho chúng ta nữa. Gì cơ? Hai người cô ta sao? Không, ý tôi là sao anh được nhận làm đạo diễn ở vở này vậy? Đi thôi. Anh vậy. Khốn kiếp. Không. Cơm. Cậu định bỏ đói ta đấy à? Tôi không ăn đâu. Sao? Rộng lớn mà. Cảm ơn cô Sunny đã nhận vai chính. Phạm sai lầm thì dễ. 한순간 소름처럼 돋는다.
함께야 누구의 이름을 불러 그대를 사랑해. Ta muốn chúc mừng cô Sunny đóng vai chính. Thế nào? Ngài đối tốt với tôi. Nếu ngài cô ếch thế này thì làm sao tôi không thích ngài? Em sẽ chấp nhận tôi chứ? Biết chắc không phải là người bình thường. Cầu xin thầy.
Từ giờ cậu là Trung Cư Bin.